công tử nhà giàu yêu cô gái du mục. Sau khi Nemat bị rắn cắn và xuất viện, anh ấy lại quay về nhà Fatima ở một đêm. Ngày hôm sau, anh ấy đưa Fatima và anh trai cô ấy về nhà mình. Hai gia đình đã hóa giải mọi hiềm khích. Sau khi điều trị và hồi phục tại bệnh viện, Fatima và mẹ cô ấy đã đón Nemat về nhà chăm sóc. Mặc dù môi trường nhà vợ rất đơn sơ, nhưng vì chú của Nemat trong đám cưới đã xảy ra mâu thuẫn với em vợ, Nemat đã chọn đứng về phía vợ, nên cũng xảy ra xích mích với gia đình mình. Anh ấy không muốn về nhà, chỉ muốn ở bên Fatima. Nemat nằm trong lều dạy em vợ đọc sách. Fatima thì ân cần xoa bóp chân cho chồng, vì cô ấy lo chồng 2 ngày nay ở bệnh viện. Nằm quá lâu, chân tay sẽ đau nhức. Hoyrat bước ra từ phòng tắm. Mấy ngày nay bận rộn không có thời gian tắm rửa. Tắm nước nóng xong thấy thoải mái hơn nhiều. Vẫn phải cảm ơn em rể đã lắp đặt nhà vệ sinh này cho họ. Nemat rất kiên nhẫn hướng dẫn em vợ học bài. Anh ấy còn nói, sau này anh ấy có thể đưa đón em vợ đi học. Lúc này, mẹ đi tới gọi con trai đi mua đồ về. Bà muốn nấu canh bồi bổ cho con rể. Nemat lập tức rút thẻ của mình đưa cho Hoyrat, bảo cậu ấy dùng thẻ của mình để thanh toán. Anh ấy còn không quên quay đầu nói với vợ một câu: sau này hãy để anh chăm sóc em và gia đình. Em đã là vợ của anh rồi, em có thể yên tâm dựa vào anh. Hoyrat nhận thẻ rồi đi ra ngoài. Sau chuyện lần trước xảy ra, cậu ấy dường như mới thực sự coi em rể như người trong gia đình mình. Lòng tự trọng ngày xưa dường như cũng không còn mạnh mẽ như vậy nữa. Mẹ dặn Fatima ở nhà chăm sóc Nemat thật tốt. Bà sẽ cùng con trai út lên núi phía trước tìm củi. Nói xong, bà liền cùng con trai út đi về phía ngọn núi xa xa. Lên đến núi, họ vừa đi vừa tìm nhặt những cành cây khô trên mặt đất. Mẹ trông rất nhanh nhẹn. Bà muốn nhanh chóng nhặt xong để về nấu canh cho con rể, sợ chậm trễ quá lâu sẽ làm con rể đói. Bà và con trai chất đống củi nhặt được lại với nhau, rồi sau đó sắp xếp lại cho tiện. Mẹ cõng củi, vội vã đi xuống núi. Về đến nhà, con trai đi mua đồ vẫn chưa về. Mẹ đun nước trước chờ con trai. Bà gọi con trai út ra đường phía trước, xem có thấy bóng dáng anh trai không. Lúc này nước đã sôi, Hoyrat vẫn chưa về. Mẹ bắt đầu lo lắng con trai có xảy ra chuyện gì không. Nhưng họ không có điện thoại, lại không thể liên lạc được với con trai, chỉ có thể chờ đợi. Sau một lúc lâu, Hoyrat cuối cùng cũng mua đồ về. Mẹ hỏi cậu ấy sao đi lâu vậy. Hoyrat giải thích, thì ra là đã đợi rất lâu ở ven đường mà không có xe. Mẹ vội vàng đổ nguyên liệu vào nồi nấu. Vợ vừa nấu canh cho chồng, vừa pha trà. Mẹ và anh trai thì tranh thủ thời gian rảnh dọn dẹp nhà cửa. Thấy Fatima và mẹ bận rộn nấu canh cho mình, Nemat cảm thấy ấm lòng. Nhưng nhìn thấy vợ và gia đình sống trong môi trường khắc nghiệt như vậy, anh ấy lập tức cũng cảm thấy rất xót xa. Lúc này trong lòng anh ấy dường như đang tính toán điều gì đó. Nemat nghe điện thoại dưới mái hiên, là người nhà gọi đến. Họ hy vọng Nemat có thể về nhà và hứa với anh ấy sẽ không gây rắc rối cho Fatima và gia đình cô ấy nữa. Nemat nhân cơ hội đưa ra yêu cầu với họ. Về thì được, nhưng anh ấy phải đưa Fatima đi cùng,
vì họ đã là vợ chồng rồi. Gia đình Nemat đã đồng ý yêu cầu của anh ấy. Sau khi ăn xong, Nemat liền cùng Fatima và mẹ cô ấy chào tạm biệt. Trước khi đi, mẹ dặn dò hai người về nhà nhất định phải giao tiếp tốt với gia đình. Đừng để xảy ra chuyện không vui nữa. Đúng lúc họ chuẩn bị khởi hành, anh trai Fatima bước tới nói với em rể: hãy để tôi đi cùng hai người. Tôi muốn đến nhà anh, tự mình xin lỗi thông gia. Nemat nghĩ, hay là để mẹ vợ và em vợ cũng đi cùng chơi vài ngày. Nhưng mẹ của Fatima đã từ chối. Bà nói bà phải ở nhà trông nhà, bảo họ cứ về trước báo bình an cho gia đình. Nhà Fatima cách xa đường cái một đoạn rất xa. Suốt dọc đường đều là mặt đất lồi lõm, rất khó đi. Nhưng Nemat, người từ nhỏ đã sống ở thành phố, chưa bao giờ vì thế mà chê bai, mà rất chân thành hòa nhập vào cuộc sống của họ. Anh ấy chặn một chiếc taxi, ngồi trên đường về nhà. Ba người đều mang trong lòng những nỗi lo riêng. Nemat nghĩ sau khi gặp gia đình, nên làm thế nào để xoa dịu mối quan hệ giữa hai bên. Fatima lo lắng gia đình Nemat có chào đón mình không. Còn Hojat thì nghĩ sau khi đến đó, nên làm thế nào để bày tỏ lời xin lỗi với họ. Về đến thành phố, lúc này trời đã tối. Nemat về đến dưới nhà, gõ cửa. Họ vừa lo lắng vừa hồi hộp chờ đợi cửa mở. Khi Nemat rút điện thoại ra, đang định gọi điện thì cửa mở ra. Người mở cửa chính là chị gái của Nemat. Mấy người chào hỏi đơn giản, không nói nhiều lời. Kể từ lần trước chị gái đến nhà Fatima gây rối, lần gặp lại này mấy người ít nhiều cũng cảm thấy hơi ngượng ngùng. Nhưng lần này, cả hai bên đều kiềm chế cảm xúc của mình. Lên đến lầu, điều khiến người ta ngạc nhiên là chú của Nemat lại rất nhiệt tình chào đón họ. Điều này khiến chúng ta nhớ lại, trong đám cưới ở nhà Fatima, chú Sang còn từng xảy ra tranh cãi gay gắt với anh trai, có lẽ vì sợ mất đứa con Nemat này. Họ đành phải hạ mình, chấp nhận Fatima và gia đình cô ấy. Chú chủ động mở lời xin lỗi Hojat trước. Ông ấy nói chuyện lần trước là do mình sai. Hojat cũng rất rộng lượng chấp nhận lời xin lỗi và nói rằng mình cũng có lỗi. Hai người cứ thế hóa giải mọi hiềm khích. Điều này khiến Fatima cảm thấy đặc biệt an ủi trong lòng, vì con đường tình cảm của cô ấy và Nemat cuối cùng cũng có một kết quả tốt đẹp. Gia đình Nemat đã chuẩn bị thức ăn. Họ cùng nhau dùng bữa tối. Trên bàn ăn, chú của Nemat còn nói, lần trước vì mình mà đám cưới của cháu trai và Fatima đã xảy ra sự cố. Tiếp theo ông ấy sẽ tổ chức lại cho hai người một lễ cưới long trọng và hoành tráng. Sau một chặng đường đầy gian nan, đôi uyên ương bất hạnh này cuối cùng cũng đã phát triển theo hướng tốt đẹp. Công tử nhà giàu yêu cô gái du mục nghèo. Sau khi hai người trải qua cuộc đấu tranh với thế tục, sóng gió cuối cùng cũng đã qua đi. Nemat đưa Fatima đi dã ngoại thư giãn và dạy cô ấy lái xe. Ngoài ra còn giải quyết vấn đề công việc cho em vợ. Hôm qua Nemat đã đưa em vợ về nhà mình và đã giải quyết mâu thuẫn giữa hai gia đình. Sáng sớm hôm nay, Nemat đã chuẩn bị đến nhà Fatima. Kể từ khi anh ấy bày tỏ tấm lòng với Fatima, là ngày nào cũng chạy đến nhà cô ấy, mỗi ngày đều muốn ở bên Fatima. Anh ấy biết nhà Fatima khá xa xôi, việc mua sắm vật tư rất bất tiện, nên mỗi lần đến đều tiện thể mua cho họ một ít vật tư. Mẹ vợ và em vợ thấy Nemat đến
liền vội vàng chạy ra đón. Hôm qua Nemat thấy mẹ vợ chạy rất xa lên núi, nhặt củi về, rất vất vả. Hôm nay anh ấy lập tức sắp xếp một bếp ga mang đến. Nemat luôn có thể chu đáo như vậy. Như mọi khi, dùng hành động thực tế của hành động mang lại nhiều giúp đỡ cho gia đình Fatima. Sau khi uống trà nghỉ ngơi một lát, Nemat cởi áo khoác, giúp mọi người cùng nhau dựng lều trú ẩn. Giống như bộ quần áo lộng lẫy anh ấy đang mặc, khác biệt với môi trường đơn sơ xung quanh. Thế giới của anh ấy và thế giới của Fatima có sự khác biệt rất lớn, nhưng đối mặt với mọi loại môi trường và vấn đề khắc nghiệt, Nemat vẫn luôn không lùi bước, mà rất chân thành hòa nhập vào thế giới của Fatima và cố gắng thay đổi thế giới của cô ấy, khiến cô ấy gần gũi với mình hơn. Nemat lắp đặt bếp ga xong, châm lửa. Em vợ nhìn ngọn lửa đang cháy, trong lòng thầm vui mừng. Sau này không cần phải lên núi nhặt củi nữa rồi. Mẹ vội vàng đặt ấm nước lên đun. Nemat dẫn Fatima đi về phía chiếc xe bán tải của mình. Anh ấy lái xe đến một nơi trống trải, để Fatima ngồi vào ghế lái. Anh ấy muốn dạy Fatima học lái xe. Anh ấy cho rằng Fatima là một cô gái rất xuất sắc, không nên bị nghèo đói hạn chế khả năng của mình. Nemat cảm thấy Fatima xứng đáng có được nhiều hơn. Anh ấy không muốn Fatima cứ mãi dựa dẫm vào mình, mà cố gắng để cô ấy thực hiện giá trị của bản thân. Có thể thấy, Nemat thật lòng muốn Fatima trở nên ưu tú hơn. Sau một hồi Nemat tận tình chỉ dạy, chiếc xe bắt đầu từ từ chuyển động. Fatima lần đầu lái xe vừa hồi hộp vừa phấn khích. Có Nemat ở bên cạnh hướng dẫn từng chút một, cô ấy cảm thấy vô cùng an toàn. Mặc dù Fatima là lần đầu lái xe, nhưng chiếc xe vẫn chạy khá ổn định. Sau đó Nemat lại dừng lại, kiên nhẫn dạy cô ấy cách sử dụng một số nút trên xe. Sau khi tập lái xe xong, Nemat xin phép mẹ vợ. Anh ấy muốn đưa Fatima ra ngoài đi dạo thư giãn, vì khoảng thời gian này đã xảy ra quá nhiều chuyện không vui. Anh ấy muốn Fatima được thư giãn thật tốt một chút. Mẹ vợ cũng vui vẻ đồng ý. Trước khi khởi hành, người mẹ vợ chu đáo còn đặc biệt dặn dò em vợ đóng gói một ít trái cây cho họ mang đi ăn. Chiếc xe chạy dưới bầu trời trong xanh. Nemat vui vẻ reo hò, vì cuối cùng anh ấy cũng có thể đường đường chính chính dành thời gian riêng tư bên Fatima. Hai người ngồi trong xe vừa nói vừa cười, hy vọng rằng họ những ngày sau này sẽ thẳng tắp như con đường phía trước và trong xanh. Họ lái xe vào một khu rừng, xuống xe đi về phía một ngôi nhà nhỏ. Đây là một ngôi đền. Nemat cởi giày ra thành tâm cầu nguyện, mong anh ấy và Fatima có thể mãi mãi hạnh phúc bên nhau. Họ đi đến bên một con suối nhỏ. Đây là dòng suối chảy từ trên núi xuống, trong vắt nhìn thấy đáy. Nemat và vợ cùng nhau ngắm nhìn cảnh đẹp trước mắt, lắng nghe tiếng nước chảy trong trẻo, êm tai. Khoảnh khắc này, mọi phiền muộn đều trôi đi theo dòng nước này. Nemat kéo vợ xuống nước, cảm nhận sự mát lạnh này. Khoảnh khắc này là thời gian ngọt ngào thuộc về hai người. Hai người ngồi xổm trên một tảng đá lớn trong nước, ăn nho. Nemat rất tận hưởng khoảnh khắc tuyệt vời như vậy. Anh ấy nghĩ thầm, nếu có thể mãi mãi ở bên Fatima như thế này thì tốt biết mấy. Sau đó hai người còn chơi bóng. Quả bóng chạy qua chạy lại trong tay họ, rất ăn ý. Khi chuẩn bị về, Nemat đã cho những quả nho còn lại cho đàn cừu ăn.
Anh ấy chắc chắn cũng là một người đàn ông rất có lòng nhân ái. Về đến nhà, Nemat vừa hay gặp mẹ vợ đi lên núi cõng củi về. Anh ấy vội vàng tiến lên khuyên nhủ, đã có bếp ga rồi, đừng đi nhặt củi nữa, như vậy vất vả lắm. Mẹ vợ cũng là một người không chịu ngồi yên. Nemat nhìn rất lãng mạn. Khi ngồi dưới mái che nghỉ ngơi, Nemat đề nghị anh trai của Fatima, anh trai nên đi thành phố tìm một công việc. Dù sao cuộc sống du mục quá vất vả. Anh ấy hy vọng em vợ có thể phát triển ở thành phố và hứa ngày mai sẽ đưa cậu ấy đi tìm việc cùng. Nemat bảo em vợ mang theo tài liệu nhập ngũ bắt buộc mà trước đó đã nhận được từ cơ quan quân sự. Ngày mai giúp cậu ấy xin hoãn nhập ngũ. Như vậy, em vợ có thể tham gia đám cưới của họ. Phải nói rằng Nemat thật sự là một người rất chu đáo. Mọi việc đều suy nghĩ rất kỹ lưỡng. Fatima có thể gặp được Nemat, một người chồng như vậy thật may mắn. Cũng hy vọng Nemat có thể đối xử với Fatima trước sau như một. Công tử nhà giàu yêu cô gái du mục nghèo. Sau khi mâu thuẫn giữa hai gia đình được giải quyết, họ bắt đầu bắt tay vào chuẩn bị cho lễ cưới chính thức giữa hai người. Buổi sáng mẹ và em trai khiêng tấm thảm ra. Fatima thì dọn dẹp sạch sẽ bên trong ngôi nhà nhỏ. Sau đó, mẹ lại cùng con trai út lên núi nhặt củi. Ban đầu cứ nghĩ anh rể đã mua bếp ga cho họ, sau này sẽ không cần phải đi nhặt củi nữa. Nhưng mẹ lại nói ga không bằng củi. Bà thích dùng củi để nấu ăn hơn. Cũng không biết là vì xót ví tiền của con rể, hay thực sự đã quen dùng củi. Nhưng mỗi ngày lên núi tìm củi, thực sự là một công việc mệt mỏi. May mắn thay, mẹ của Fatima hiện tại, sức khỏe vẫn còn khá tốt. Fatima thấy mẹ và em trai đã về, liền vội vàng tiến lên rót nước cho họ uống. Sau đó, mẹ đổ bột mì mà con rể mua cho họ ra, thêm nước vào và khuấy đều. Hôm nay bà muốn tự làm một ít bánh để dự trữ. Mọi người cũng đã lâu không ăn bánh nóng rồi. Trong lúc chờ bột nhào lên men, mẹ nhóm lửa củi trước, chuẩn bị sẵn dụng cụ. Sau khi bột nhào đã lên men, Fatima và mẹ cùng nhau nhào bột thành một viên tròn nhỏ. Tiếp đó mẹ bắt đầu cán bột. Để làm loại bánh này, phải cán bột thành trạng thái rất mỏng, rồi sau đó đặt lên chảo nướng. Mẹ rất thành thạo đặt miếng bột đã cán lên cây gậy và xoay qua xoay lại. Kỹ thuật làm bánh này là của thế hệ trước, truyền lại từ đời này sang đời khác. Fatima đoán là vẫn chưa được mẹ truyền hết bí quyết, chỉ có thể đứng một bên giúp mẹ. Fatima và em trai lấy cà chua và cà tím mà Nemat đã mua hôm qua, rửa sạch. Sau đó hai chị em và mẹ cùng nhau sơ chế nguyên liệu. Chỉ là cắt cà tím và cà chua, một công việc nhỏ bé như vậy mà cả ba người cùng nhau hoàn thành.
Trong mắt chúng ta thì thấy quá không cần thiết. Nhưng đây chẳng phải cũng là một loại hạnh phúc nhỏ bé và bình dị sao? Dù là việc lớn hay việc nhỏ đều có thể cùng nhau chia sẻ. Sau khi làm xong việc nhà, mẹ và con trai đổ bột vào chậu, thêm nước vào khuấy thành trạng thái sệt. Rồi sau đó chát lên mặt ngoài của tường. Một mặt có tác dụng trang trí, mặt khác cũng có thể cách nhiệt. Mẹ dùng tay chát qua chát lại trên tường. Bà muốn nhanh chóng hoàn thành ngôi nhà trước khi con gái tổ chức lễ cưới chính thức, để con gái có một môi trường xuất giá tương đối tươm tất. Fatima thì ở một bên chuẩn bị nấu ăn. Sau khi Fatima làm xong việc của mình, muốn đến giúp mẹ, nhưng bị mẹ ngăn lại. Bà sợ con gái làm bẩn quần áo, vì lát nữa Nemat sẽ đến đón cô ấy đi thành phố để mua sắm một số vật dụng và đồ dùng sinh hoạt cho gia đình. Fatima cảm thấy lúc này Nemat chắc hẳn đã sắp đến rồi. Thế là cô ấy múc thức ăn ra, chờ đợi Nemat đến. Quả nhiên xe của Nemat đã xuất hiện. Phải nói rằng hai người thật sự rất tâm đầu ý hợp. Hôm qua mẹ vợ đặc biệt dặn dò Nemat, hôm nay đừng mua vật tư đến nữa, vì đồ ở nhà vẫn chưa ăn hết. Ở đây không có tủ lạnh lại khó bảo quản. Nhưng mỗi lần Nemat đến, anh ấy luôn nghĩ muốn mang gì đó cho Fatima. Thế là hôm nay anh ấy đặc biệt chọn một món quà tinh xảo tặng cho Fatima. Fatima nhận được quà cảm thấy vô cùng bất ngờ và vui mừng. Sau khi ăn trưa xong, mọi người cùng nhau chiêm ngưỡng món quà Nemat mang đến. Anh ấy còn chu đáo tặng hoa cho mẹ của Fatima, vì mẹ vợ bình thường rất yêu thương cô ấy. Nemat và Fatima hai người tay trong tay, đi dạo trên vùng đất vàng rộng lớn này. Bóng lưng hạnh phúc của hai người từ từ đi về phía trước. Bức tranh tuyệt đẹp này, lúc này thật muốn lưu giữ hạnh phúc của họ. Cứ thế đóng băng tại đây. Sau đó Fatima liền cùng Nemat lên đường đi đến thành phố. Cảm ơn mọi người đã xem video của kênh em nhé. Nếu thấy hay, hãy like và sub kênh để em có động lực ra thêm nhiều video hay nữa nhé.